Chào mừng các bạn đã quay lại với phần 2 của series Maldives, thiên đường có thật trên trái đất. Ở video trước đó, chúng ta đã cùng chiêm ngưỡng vẻ đẹp ngoạn mục của Maldives, những căn villa nổi giữa đại dương, rặng san hô ngay trước cửa phòng, đàn cá đuối manta khổng lồ bơi lượn. Sao biển phát sáng lung linh ban đêm, và những trải nghiệm dưới nước khiến ai cũng phải trầm trồ. Nhưng Maldives không chỉ có biển xanh ngọc, cát trắng mịn và những resort xa hoa. Phía sau lớp vỏ lộng lẫy ấy là một Maldives rất thật, với nền văn hóa riêng, lối sống bình dị và những con người chân chất, ấm áp. Hôm nay, trong phần cuối cùng của series, mình sẽ đưa các bạn rời khỏi những resort sang trọng ấy, để cùng nhau khám phá Maldives thực sự, cuộc sống hàng ngày của người dân địa phương, văn hóa Hồi giáo giữa lòng Ấn Độ Dương, tiếng trống Bordu Beru rộn ràng, những món ăn truyền thống từ cá ngừ và dừa, và cùng những suy tư của họ trước biến đổi khí hậu. Đây sẽ là một Maldives gần gũi hơn, ấm áp hơn và cũng sâu lắng hơn rất nhiều. Trước khi đi sâu vào phần này, nếu bạn thấy video trước hay ho và đang mong chờ phần 2, thì hãy cho mình một like, một share ngay từ bây giờ để ủng hộ series này. Và đừng quên đăng ký kênh Nhất Thế Giới cũng như bật chuông để không bỏ lỡ bất kỳ phần nào nhé. Nếu các bạn đã sẵn sàng, chúng ta cùng bắt đầu hành trình khám phá hồn cốt thực sự của Maldives thôi nào. Cuộc sống trên Local Island. Ở phần trước, chúng ta đã cùng chiêm ngưỡng Maldives từ vẻ đẹp xa hoa nhất, những resort 5 sao, biệt thự nổi giữa đại dương và rặng san hô rực rỡ. Nhưng nếu chỉ nhìn Maldives qua Instagram hay YouTube, bạn mới chỉ thấy khoảng 10% sự thật. Bạn thấy những căn villa sang chảnh, bữa tối dưới đáy biển, làn nước ngọc lam như Photoshop. Còn 90% còn lại là một Maldives rất đời thường. Người dân đi làm mỗi ngày, trẻ em đến trường, các gia đình quây quần bên bữa cơm tối. Không hào nhoáng, không xa xỉ, nhưng rất thật. Và đôi khi, chính cái sự thật ấy lại khiến Maldives trở nên đặc biệt và gần gũi hơn bao giờ hết. Đó chính là Maldives của người dân địa phương. Người Maldivian có nguồn gốc Indo-Aryan, pha trộn giữa Ấn Độ, Sri Lanka, cùng ảnh hưởng từ Ả Rập, châu Phi và Đông Nam Á qua hàng trăm năm buôn bán trên Ấn Độ Dương. Maldives có hơn 1.192 hòn đảo, nhưng chỉ khoảng 200 đảo là có người sinh sống. Đó chính là những Local Island, nơi hơn nửa triệu người Maldivian đang sinh sống và gìn giữ cuộc sống của mình. Khi bạn rời khỏi resort, chỉ cần đi speedboat khoảng 30 đến 60 phút, bạn sẽ bước vào một thế giới rất khác. Không có cao ốc chọc trời, không có phố xá nhộn nhịp, chỉ có những ngôi nhà thấp tầng sơn màu pastel dịu dàng, những con đường làng nhỏ hẹp và biển cả ở ngay trước cửa nhà. Cuộc sống ở đây xoay quanh biển. Từ hàng trăm năm nay, người Maldivian sống chủ yếu nhờ đánh cá và đóng thuyền Doni truyền thống. Đến bây giờ, điều đó vẫn gần như không thay đổi. Khi đặt chân đến một local island như Mafusi, Fulithu hay Digura, sáng sớm, khi mặt trời vừa lên, bạn sẽ thấy trẻ con chạy chân trần trên bãi cát trắng, cười đùa rộn ràng. Đàn ông dậy từ rất sớm để chuẩn bị thuyền ra khơi. Phụ nữ ngồi trước hiên nhà, vừa nạo dừa vừa trò chuyện với hàng xóm, hoặc chuẩn bị bữa sáng từ cá ngừ tươi đánh về đêm hôm trước. Không có tiếng xe máy inh ỏi, không có còi xe. Người dân di chuyển chủ yếu bằng xe đạp hoặc đi bộ. Đường làng yên bình, hai bên là những ngôi nhà sơn màu pastel dịu dàng, trước cửa trồng hoa giấy đỏ rực và cây dừa xanh mướt. Buổi chiều, sau khi cầu nguyện, mọi người thường ngồi jolly, những chiếc ghế võng treo trước nhà, uống trà đen nóng, tám chuyện từ chuyện đánh cá hôm nay đến đánh giá cá tại chợ, hay con cái học hành ra sao, không khí ấm áp và gần gũi lạ thường. Cuộc sống ở đây chậm rãi, giản dị nhưng gắn kết cộng đồng rất mạnh. Mọi người biết mặt biết tên nhau. Có ai cần giúp đỡ là cả làng cùng ra tay giúp đỡ. Cá tươi đánh về buổi sáng thường được mang ra chợ nhỏ hoặc bán trực tiếp cho các gia đình. Nếu bạn may mắn được mời vào nhà dân, bạn có thể ngồi ăn mas honey hay garudia ngay tại hiên nhà. Không khách sáo, không hình thức, chỉ có sự chân thành và mộc mạc. Đó là khoảnh khắc bạn thực sự cảm nhận được nhịp sống và con người Maldives, không phải qua lớp vỏ du lịch bóng bẩy, mà là bản chất thực sự của họ. Đó mới là Maldives mà ít du khách biết đến. Một Maldives bình yên, chân chất, gần gũi và đầy tình người giữa biển cả bao la.
văn hóa và tôn giáo. Một điều khiến Maldives trở nên đặc biệt so với nhiều điểm đến nhiệt đới khác, đó là văn hóa và tôn giáo của họ. Maldives là một quốc gia Hồi giáo 100%. Từ năm 1153, toàn bộ người dân trên quần đảo này đã theo đạo Hồi Sunni và giữ gìn đức tin này đến tận ngày nay. Mỗi ngày, tiếng gọi cầu nguyện, Adhan, vang lên 5 lần từ những chiếc loa nhỏ trên khắp các đảo. Dù đang đánh cá giữa biển hay đang làm việc trong resort, người Maldivian vẫn dừng lại để cầu nguyện. Đó là một phần rất quan trọng trong nhịp sống hàng ngày của họ. Vì là nước Hồi giáo nên văn hóa ở đây có phần bảo thủ hơn so với hình ảnh thiên đường bikini mà nhiều người tưởng tượng. Trên các local island, phụ nữ thường mặc áo dài tay và khăn trùm đầu, hijab, khi ra ngoài. Du khách cũng được yêu cầu ăn mặc kín đáo, không mặc bikini hay quần sót ngắn trên bãi biển công cộng. Nhưng điều thú vị là dù sống giữa ngành công nghiệp du lịch phát triển mạnh, người Maldivian vẫn giữ được sự cân bằng khá tốt. Họ hiếu khách, mỉm cười thân thiện với du khách, nhưng đồng thời cũng rất giữ gìn giá trị truyền thống và đức tin của mình. Bạn sẽ thấy sự hòa quyện thú vị. Ban ngày nhân viên resort mặc đồng phục phục vụ khách với nụ cười chuyên nghiệp, nhưng khi tan ca về nhà, họ lại trở về với cuộc sống giản dị, cầu nguyện và sum vầy bên gia đình. Maldives không phải là nơi bỏ hết văn hóa để chạy theo du lịch. Họ vẫn giữ được bản sắc riêng, một bản sắc Hồi giáo giữa đại dương, vừa thanh bình, vừa kiên định. Dù sống giữa thiên đường du lịch, họ vẫn giữ gìn văn hóa và giá trị truyền thống rất tốt. Đó là sự kết hợp hài hòa giữa đời sống hiện đại của du lịch và nét đẹp truyền thống của một quốc gia đảo. Bodu Beru, linh hồn âm nhạc của Maldives. Nếu phải chọn một thứ đại diện cho văn hóa và nhịp đập của người Maldivian, mình sẽ chọn Bodu Beru. Bodu Beru nghĩa là trống lớn. Đây là loại hình âm nhạc và múa truyền thống có nguồn gốc từ châu Phi, được đưa đến Maldives cách đây hàng trăm năm qua những con thuyền buôn và nô lệ. Khi bạn nghe Bodu Beru lần đầu, bạn sẽ bị cuốn ngay từ nhịp trống đầu tiên. Một nhóm đàn ông ngồi vòng tròn, tay cầm những chiếc trống lớn làm từ gỗ và da dê. Họ vừa đánh trống vừa hát bằng tiếng Diphi, thứ ngôn ngữ đặc trưng của Maldives. Nhịp trống bắt đầu chậm rãi, kể về biển cả, về cuộc sống ngư dân, về tình yêu và những câu chuyện xưa cũ. Dần dần, nhịp trống dồn dập hơn, mạnh mẽ hơn, tiếng hát càng lúc càng cuồng nhiệt. Những người tham gia đứng dậy múa theo, động tác mạnh mẽ, dứt khoát nhưng vẫn rất uyển chuyển. Không khí lúc đó nóng bỏng, sôi động đến mức bạn khó lòng ngồi yên. Bodu Beru không chỉ là biểu diễn, đó là linh hồn và bản sắc của người dân Maldives. Bạn có thể xem Bodu Beru tại các buổi Maldivian Night ở resort, nhưng nếu muốn cảm nhận đúng chất, hãy đến local island vào những dịp lễ hội hoặc Eid. Lúc đó, người dân sẽ biểu diễn thực sự, không phải phiên bản sân khấu hóa, mà là Bodu Beru từ trái tim họ. Mình vẫn nhớ lần đầu được xem Bodu Beru trên đảo Fulithu. Nhịp trống càng lúc càng nhanh, mồ hôi nhễ nhại, tiếng hát hòa quyện với tiếng sóng vỗ. Lúc ấy mình mới thực sự hiểu, âm nhạc này chính là cách người Maldivian thể hiện sức sống, niềm tự hào và tình yêu với biển cả của họ. Đó không chỉ là âm nhạc, đó là linh hồn và bản sắc văn hóa của người dân Maldives. Ẩm thực truyền thống Maldives. Sau khi nói về âm nhạc, không thể không nhắc đến ẩm thực, thứ cũng là một phần rất quan trọng trong hồn cốt của người Maldivian. Ẩm thực Maldives giản dị nhưng cực kỳ đậm đà. Nó xoay quanh 3 nguyên liệu chính, cá ngừ tươi, dừa và gia vị. Không cầu kỳ, không nhiều rau củ vì đất đai trên đảo rất hạn chế, nhưng tất cả đều tươi ngon và mang đậm hương vị của biển cả. Những món ăn tiêu biểu nhất mà bạn nên biết. Makhuni được coi là quốc hồn quốc túy của ẩm thực Maldives. Đây là món ăn sáng phổ biến nhất. Cá ngừ xé nhỏ trộn với dừa nạo, hành tây, ớt tươi và nước cốt chanh. Ăn kèm với roti, bánh mì dẹt mỏng. Nghe đơn giản nhưng rất ngon và dễ ăn. Garudia, món canh cá ngừ trong veo, nấu cùng hành, tỏi, lá cà ri và tiêu. Món này thường ăn với cơm trắng nóng, hành sống, ớt tươi và một muỗng rihakuru, loại mắm cá ngừ đặc sánh được cô đặc từ nước luộc cá. Đây là món ăn hàng ngày của ngư dân.
Madriha, cá ngừ nấu cà ri với nước cốt dừa, nghệ, gừng, ớt và nhiều gia vị. Màu vàng óng, thơm nức, béo ngậy nhưng không ngấy nhờ, gia vị cân bằng. Ngoài ra còn có rất nhiều món ăn vặt hấp dẫn như gunha, viên chiên nhân cá ngừ và dừa, masrosi bánh rosi nhồi cá, bajia bánh tam giác chiên. Những món này thường được ăn vào buổi chiều cùng trà đen nóng. Điều đặc biệt là người Maldivian hay ăn chung, chia sẻ thức ăn với nhau, thể hiện tinh thần cộng đồng mạnh mẽ. Nếu bạn được mời ăn tại nhà dân trên Local Island, bạn sẽ cảm nhận rõ sự chân thành và ấm áp trong từng bữa ăn. Dù ở resort bạn được phục vụ đủ món ăn quốc tế cao cấp, nhưng khi được ngồi ăn Makhuni hay Garudia ngay trên Local Island, bạn mới thực sự nếm được hương vị và linh hồn của Maldives. Thách thức và tương lai của Maldives. Đằng sau vẻ đẹp hoàn hảo của Maldives vẫn tồn tại một thực tế mà nhiều du khách ít khi được nghe kể. Maldives là quốc gia thấp nhất thế giới, độ cao trung bình chỉ khoảng 1 đến 1,5 mét so với mực nước biển. Điểm cao nhất trên tất cả các đảo chỉ vỏn vẹn 2,4 mét so với mực nước biển. Hơn 80% diện tích đất của Maldives nằm dưới mức 1 mét so với mặt nước biển hiện tại. Điều đó có nghĩa là chỉ cần mực nước biển dâng lên một chút, cả đất nước này có thể bị ảnh hưởng. Không phải trong phim, không phải giả thuyết, mà là thực tế, đang diễn ra mỗi ngày. Biến đổi khí hậu và nước biển dâng đang là mối đe dọa nghiêm trọng nhất với người dân nơi đây. Nhiều đảo đã bị xói mòn nghiêm trọng, một số đảo nhỏ đang dần mất đi, cát bị cuốn trôi. Người ta dự báo rằng nếu mực nước biển tiếp tục dâng như hiện nay, vào cuối thế kỷ này, rất nhiều đảo của Maldives có nguy cơ biến mất hoàn toàn. Bên cạnh đó, biến đổi khí hậu làm nhiệt độ nước biển tăng, dẫn đến hiện tượng tẩy trắng san hô. Mà nếu san hô chết, thì toàn bộ hệ sinh thái biển cũng sẽ sụp đổ theo. Mỗi năm, hàng triệu du khách đổ về Maldives, mang lại tiền, nhưng cũng mang theo áp lực lên môi trường. Thiên đường đang phải trả giá cho chính vẻ đẹp của nó. Nhưng Maldives không đứng yên. Họ xây dựng những đảo nhân tạo như Hulham El cao hơn mực nước biển để chuẩn bị cho tương lai. Chính phủ và người dân Maldives đang nỗ lực rất nhiều để bảo vệ quê hương. Họ trồng san hô, xây đê chắn sóng, nâng cao mặt đảo và đặc biệt là kêu gọi cộng đồng quốc tế hành động mạnh mẽ hơn để giảm khí thải carbon. Nhiều resort cũng tham gia vào các dự án bảo vệ môi trường như trồng san hô nhân tạo và giáo dục du khách về ý thức bảo vệ đại dương. Maldives đang đứng giữa hai thế giới, một bên là thiên đường du lịch mang lại nguồn thu khổng lồ, bên kia là mối đe dọa tồn vong thực sự từ biến đổi khí hậu. Vì vậy, khi chúng ta chiêm ngưỡng vẻ đẹp của Maldives hôm nay, hãy nhớ rằng đây không chỉ là một điểm đến xinh đẹp. Đây là một quốc gia đang chiến đấu để bảo vệ chính ngôi nhà của mình cũng như giữ gìn nó cho thế hệ mai sau. Có một nghịch lý rất lạ, những nơi đẹp nhất thế giới lại thường là những nơi dễ biến mất nhất. Và Maldives chính là một ví dụ rõ ràng nhất. Có thể 50 năm nữa những bãi cát trắng này sẽ không còn như hôm nay. Nhưng ngay lúc này, Maldives vẫn ở đây. Đẹp, mong manh và đáng để được trân trọng hơn bao giờ hết. Vậy nên nếu có một nơi trên thế giới bạn nên đến ít nhất một lần trong đời, thì có lẽ Maldives là một trong số đó. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ với các bạn trong series Maldives, thiên đường có thực trên trái đất. Qua 2 phần video, chúng ta đã cùng nhau đi từ vẻ đẹp ngoạn mục nhất của Maldives, những căn villa nổi giữa đại dương, rặng san hô rực rỡ, đàn cá đuối manta khổng lồ, biển sao huyền ảo, đến một Maldives gần gũi và sâu lắng hơn, cuộc sống bình dị trên Local Island, đảo địa phương, nhịp trống Bordu Beru rộn ràng, những món ăn giản dị từ cá ngừ và dừa, và cùng những lo lắng rất đời thường của người dân trước biến đổi khí hậu. Maldives đẹp thật. Maldives không chỉ là thiên đường của những bức ảnh đẹp, mà Maldives cũng thật hơn rất nhiều so với những bức ảnh chúng ta thường thấy. Đây không chỉ là nơi có nước biển màu lam ngọc và villa sang chảnh. Đây là một quốc gia nhỏ bé giữa Ấn Độ Dương, nơi con người sống bình yên với biển cả, giữ gìn đức tin, văn hóa và hy vọng cho tương lai. Khi chúng ta chiêm ngưỡng vẻ đẹp của Maldives hôm nay, xin hãy nhớ rằng
Thiên đường này đang cần sự quan tâm và hành động từ tất cả chúng ta. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình suốt 2 phần của series này. Bạn thấy Maldives đẹp nhất ở đâu? Là vẻ đẹp thiên nhiên choáng ngợp hay là con người và văn hóa chân chất của họ? Hãy để lại bình luận bên dưới, mình rất muốn nghe suy nghĩ của các bạn. Nếu series này mang lại cho bạn cảm xúc và kiến thức hữu ích, đừng quên like video này và share cho bạn bè cùng xem nhé. Đăng ký kênh Nhất Thế Giới và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những thiên đường tiếp theo mà mình sẽ mang đến nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian xem hết series này. Chúc các bạn luôn có những chuyến đi thật đẹp, ý nghĩa và trọn vẹn cảm xúc. Thiên đường không chỉ nằm ở Maldives, mà còn nằm ở cách chúng ta nhìn nhận và trân trọng thế giới này. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye!